đi đào tạo truyền thông tại các trường học. Với công việc hiện tại thì thật sự ra em cảm thấy mình đang được đóng góp những cái công sức của mình. Cuộc sống của mình cảm thấy có ý nghĩa hơn. Bây giờ nhìn lại, nói một điều gì đấy với quá khứ của mình, với những người đã từng bị em lừa dối, thanh xuân đã qua của em, thì Tuân sẽ nói điều gì? Nếu như là lời xin lỗi thì vẫn hơi muộn, nhưng mà mình nên nói. Em rất muốn xin lỗi tất cả những ai em đã vô tình em làm tổn thương, đặc biệt là mẹ em và em gái của em. Những lời cảm ơn các chị chuyên gia đã giúp đỡ em trong quá trình cai nghiện ma túy. Anh Lê Trung Tuấn đã truyền cảm hứng, tạo động lực cho em. Rồi bạn gái hiện tại của em đã chấp nhận và yêu thương em một cách vô điều kiện. Chị nghĩ rằng có một cái mà em cần, có nghĩ xem có cần phải xin lỗi không? Đấy chính là Có, bản thân em và bao nhiêu năm mình đã đối xử với nó một cách tệ. thính giả nghe đài thân mến, ekip thực hiện chương trình đã thực hiện cuộc điện thoại cho cô Trịnh Thị Đông là mẹ của em Tuân, hiện đang sống ở Tuyên Quang. Mời thính giả nghe đài nghe chia sẻ của người mẹ đã cùng với con chiến đấu với ma túy. Công nhiều nhất vẫn là bác cháu động viên cháu, lúc nào bác cháu cũng sát cánh bên cháu. Quan trọng vẫn là cái nỗ lực của cháu. Bản thân chúng tôi chỉ là một phần thôi. Cháu nó được như ngày hôm nay thì tôi cười thì rạng rỡ hơn. Nói chung là sống nó cũng thoải mái hơn, không phải suy nghĩ nhiều. Chúc cho những cái điều tốt đẹp sẽ đến với em sau những cái nỗ lực rất lớn của bản thân. Cảm ơn Kim Tuân đã tham gia chương trình. Quý vị và các bạn thân mến, khi thực hiện cuộc phỏng vấn Lê Kim Tuân cho chương trình này, tôi đã được đọc những dòng chữ sau. Tôi không cần biết trong quá khứ của bạn có những điều gì xảy ra. Tương lai của bạn luôn là một tờ giấy trắng thơm tho đang chờ bạn viết lên nó. Vâng, vĩ nhân nào cũng có một quá khứ, tội đồ nào cũng có một tương lai. Đó chắc chắn là một tương lai tươi sáng nếu bạn biết đứng dậy và nỗ lực làm lại từ đầu. Đến đây, thời lượng dành cho chương trình Đời như cổ tích đã hết. Quý vị và các bạn có thể nghe lại chương trình này trên trang web vov2.vn. Xin chào và hẹn gặp lại. Đây là buổi phát thanh hướng dẫn học tiếng nước ngoài. Chương trình hướng dẫn học tiếng Anh. Chương trình học tiếng Anh qua truyện đọc. Learn English through stories. Thưa các bạn, trong phần học tiếng Anh qua truyện đọc kỳ này, chúng tôi xin giới thiệu với các bạn câu chuyện kể về 3 người đàn ông trên một chiếc thuyền của tác giả Jerome K. Jerome. Câu chuyện không miêu tả về những chuyến đi vĩ đại qua những vùng biển hùng vĩ nhất trên thế giới, cũng không phải một hành trình mạo hiểm ngược dòng Amazon. Đó chỉ là một chuyến dạo chơi trên một chiếc thuyền nhỏ, nhưng vẫn là một cuộc phiêu lưu mà bất cứ ai trong chúng ta cũng có thể trải nghiệm và hồi tưởng lại.
Three Men in a Boat, Part 1. Ba người đàn ông trên một chiếc thuyền, phần 1. Để hiểu được câu chuyện ngày hôm nay, các bạn cần nắm được những từ và nhóm từ sau đây. To be in poor health. Sức khỏe kém. To get worried about something. Cảm thấy lo lắng về điều gì. A little. Một ít. Được dùng với danh từ không đếm được. To turn over the page. Lật mở trang sách. To go back to the beginning of the book. Trở lại phần đầu của cuốn sách. To hit on the side of the head. Cốc. Đánh vào đầu. Blow. Cú đánh đòn. To make the illness go away. Làm cho sự ốm đau tan biến. Extraordinary. Kỳ quặc, bất thường. British Museum Library. Thư viện Bảo tàng Anh. Horror. Run rẩy. Symptom. Triệu chứng của bệnh. To get interested in something or somebody. Quan tâm đến. To stand in front of the fire. Đứng trước lò sưởi. There is never anything the matter. Chẳng có vấn đề gì cả. To knock on the door. Gõ cửa. To smile sadly at each other. Nhìn nhau cười méo mó. To prevent illness. Phòng bệnh. To be certain of something. Chắc chắn. To be afraid for somebody. Thấy lo ngại cho ai. To sit in the warm summer sun. Ngồi phơi dưới ánh nắng hè ấm áp. Một số hiện tượng ngữ pháp cần lưu ý trong phần này. Cách dùng quá khứ tiếp diễn. Cấu trúc. Was, were, cộng với verb in. Chúng ta dùng quá khứ tiếp diễn để diễn tả những sự việc, hành động đang diễn ra tại một thời điểm xác định trong quá khứ. Ví dụ, We were sitting in my room. cách dùng quá khứ hoàn thành. Cấu trúc. Had, cộng với P2. Chúng ta dùng quá khứ hoàn thành để diễn tả một sự việc, hành động đã xảy ra trước một sự việc, hành động khác trong quá khứ. Ví dụ, I knew it was my heart because I had read something in a magazine about the symptoms of a bad heart. tôi biết được mình mắc bệnh tim là vì trước đó tôi đã đọc được những triệu chứng của căn bệnh này trong một tạp chí. Mời các bạn nghe phần 1 của câu chuyện. Chương 1. Quyết định cuộc hành trình. 4 chúng tôi, George, William Samuel Harris, tôi và Montmorency, lúc đó đang ngồi trong phòng, hút thuốc và bàn tán về tình trạng sức khỏe tồi tệ của mình. There were four of us, George and William Samuel Harris and myself and Montmorency. We were sitting in my room, smoking and talking about how bad we were. Ill, I mean, of course. Mọi người đều cảm thấy mệt mỏi và cả nhóm bắt đầu thấy hơi lo lắng vì điều đó. Harris nói rằng đôi lúc cậu ấy thấy mình rất yếu và thậm chí không biết mình đang làm gì. Và sau đó đến lượt George cũng phàn nàn về tình trạng tương tự, rằng cậu ta cũng thấy mình rất yếu và rằng nhiều lúc cũng không biết mình đang làm gì. We were all feeling in poor health and we were getting quite worried about it. Harris said that he felt really bad sometimes and he didn't know what he was doing. And then George said that he felt bad too and that he didn't know what he was doing either. Riêng bản thân tôi biết chắc chắn là mình có vấn đề về tim. Tôi đã từng đọc qua trong một cuốn tạp chí nào đó về những triệu chứng của bệnh tim và tôi thấy mình có đầy đủ các triệu chứng đó. With me, it was my heart. I knew it was my heart because I had read something in a magazine about the symptoms of a bad heart. I had all of them. Có vẻ khá kỳ quặc, nhưng rõ ràng là mỗi khi đọc về một loại bệnh, tôi lại nhận ra rằng mình mắc bệnh đó, với những triệu chứng khá rõ rệt. Thực ra sức khỏe của tôi vẫn luôn khiến tôi lo ngại. Tôi nhớ có một lần. It is a most extraordinary thing, but every time I read about an illness, I realized that I have it too, and that my symptoms are very bad. In fact, my health has always been a worry. I remember...
Lần ấy tôi gặp chút vấn đề về sức khỏe nên đã thử đến Thư viện Bảo tàng Anh để tra cứu. Tôi lấy một cuốn sách từ trên giá và bắt đầu đọc. One day I had a little health problem, and I went to the British Museum Library to read about it. I took the book off the library shelf and I began to read. Một lúc sau, tôi lật sang trang khác và bắt đầu đọc về một bệnh khác. Tôi không nhớ chính xác tên bệnh, nhưng tôi biết đó là một loại bệnh nặng. Tôi đọc khoảng nửa trang và sau đó nhận ra rằng mình cũng mắc căn bệnh đó. After some time, I turned over the page and I began to read about another illness. I don't remember the name of the illness, but I know it was something really terrible. I read about half a page, and then I knew I had that disease too. Tôi ngồi đó một lúc, run lên vì sợ. Tôi bắt đầu lật qua vài trang nữa. Tôi lật đến một loại bệnh còn tồi tệ hơn bệnh vừa rồi. Tôi lại bắt đầu đọc, và đúng như tôi dự đoán, tôi cũng mắc phải bệnh này. I sat there for a time, cold with horror. Slowly, I began to turn over more pages. I came to a disease which was worse than the last one. I began to read about it, and, as I expected, I had that disease too. Và rồi tôi bắt đầu thực sự quan tâm tới bản thân. Tôi mở lại cuốn sách từ đầu. Tôi bắt đầu đọc từ A đến Z và nhận ra rằng chỉ có mỗi một bệnh mà mình không mắc phải. Điều đó khiến tôi phiền lòng một chút. Sao mình không mắc luôn cái bệnh đó nhỉ? Then I began to get really interested in myself, so I went back to the beginning of the book. I started with the letter A, and I read from A to Z. I found that there was only one disease which I didn't have. This made me a little unhappy. Why didn't I have that disease too? Khi mới đi vào phòng đọc, tôi vẫn còn là một thanh niên khỏe mạnh và yêu đời. Vậy mà khi rời khỏi phòng, tôi có cảm giác như một người ốm yếu và cận kề cái chết. When I walked into that reading room, I was a happy, healthy young man. Tôi đau ốm thế nào? Tôi đã bị yếu tim từ khi còn nhỏ và tới nay vẫn vậy. But I was talking about my heart. Nobody understood how ill I really was. I had this bad heart when I was a boy. It was with me all the time. Tôi dám chắc đó là bệnh tim vì tôi có tất cả các triệu chứng. Dấu hiệu lớn nhất là tôi chẳng muốn làm việc chút nào. Tất nhiên là chẳng ai cho đấy là vấn đề của bệnh tim. Các bác sĩ chẳng thông minh đến thế. Họ chỉ nghĩ rằng tôi lười biếng. I knew that it was my heart because I had all the symptoms of a bad heart. The main symptom was that I didn't want to work. Of course, nobody understood that the problem was my heart. Doctors were not so clever then. They just thought that I was lazy. Họ luôn không hiểu cho tôi và mắng mỏ tôi. Này cậu lười nhác quá đấy, mau dậy và làm cái gì đó có ích cho đời đi. Why, you lazy boy you, they used to say. Get up and do some work for once in your life. They didn't understand that I was ill. Và họ cũng chẳng cho tôi thuốc chữa bệnh mà chỉ cốc vào đầu tôi. Kỳ quặc thay, điều này lại thường khiến cho tôi khỏi bệnh trong một thời gian. Đôi khi, chỉ một cái cốc đầu đó khiến mọi ốm yếu tiêu tan và khiến tôi muốn bắt tay ngay vào việc lập tức. And they didn't give me medicine for this illness. They hit me on the side of the head. It is very strange, but those blows on my head often made the illness go away for a time. Sometimes, just one blow made the sickness disappear and made me want to start work immediately. Dù sao đi nữa, tối đó, George, Harris và tôi cũng đã ngồi khoảng nửa tiếng và kể lể bệnh tình cho nhau nghe. Tôi kể với họ cảm giác của mình khi thức dậy vào buổi sáng. Anyway, that evening, George and William Harris and I sat there for half an hour and described our illnesses to each other. I explained to George and William Harris how I felt when I got up in the morning. Harris thì kể cho chúng tôi nghe cậu ta cảm thấy thế nào khi đi ngủ. Đến lượt George đứng trước lò sưởi và hào hứng kể về tình trạng của mình vào ban đêm.
George luôn nghĩ rằng cậu ta không khỏe, nhưng thực ra ai cũng biết là cậu ta chả có vấn đề gì cả. William Harris told us how he felt when he went to bed. Then George stood in front of the fire, and with great feeling he showed us how he felt in the night. George always thinks he's ill, but really, there is never anything the matter with him, you know? Bây giờ xin mời các bạn nghe lại một phần của câu chuyện ngày hôm nay bằng tiếng Anh và trả lời câu hỏi sau đây của chúng tôi. Did the writer feel better after he had been to the British Museum Library? Các bạn hãy so sánh với đáp án của chúng tôi cho ngay sau đó nhé. One day I had a little health problem, and I went to the British Museum Library to read about it. I took the book off the library shelf and I began to read. After some time, I turned over the page and I began to read about another illness. I don't remember the name of the illness, but I know it was something really terrible. I read about half a page, and then I knew that I had that disease too. I sat there for a time, cold with horror. Slowly, I began to turn over more pages. I came to a disease which was worse than the last one. I began to read about it, and, as I expected, I had that disease too. Then I began to get really interested in myself. So I went back to the beginning of the book. I started with the letter A, and I read from A to Z. I found that there was only one disease which I didn't have. This made me a little unhappy. Why didn't I have that disease too?